换承诺不悔。Storms always
too hard. But we were drowning mountains just to find an out and see. Video đến đây là kết thúc rồi. Bạn có cảm nghĩ gì khi xem video này? Hãy comment bên dưới đây để đập dài và mọi người cùng biết nhé. Đừng quên like, share và subscribe để đón xem những video mới nhất trên kênh nhé. Cảm ơn tất cả mọi người. Bye bye.